có thể xuất hiện virus mới SARS-CoV-2. Theo các chuyên gia y tế Singapore, thế giới có thể xuất hiện loại virus mới là SARS-CoV-2 do con người truyền cho dơi. Tại Hội nghị Bộ trưởng về Y tế Công cộng Kỹ thuật số ASEAN, giáo sư Oang Linh Pha từ chương trình bệnh truyền nhiễm mới nổi của Đại học Duke NUS cho biết hiện tượng này được gọi là lây truyền đảo ngược reverse zoonosis, khi virus được truyền lại từ người sang động vật. Hầu hết nhà khoa học tin rằng tổ tiên của nCoV trú ngụ trong cơ thể loài dơi được tìm thấy ở châu Á. Sau đó, virus truyền sang một động vật X, có thể là TT hoặc cây hương, rồi lây cho người ở chợ hải sản Vũ Hán, Trung Quốc. Tiếp theo, như chúng ta đã biết, dịch bùng phát rộng ở quần thể người. Song điều khiến chúng tôi ngạc nhiên là virus dễ dàng truyền từ người trở lại động vật, giáo sư Oang giải thích. Đến nay, thế giới đã ghi nhận một vài trường hợp vật nuôi lây nhiễm nCoV từ chủ của chúng, song chưa xác nhận các ca ngược lại. Sẽ thật đáng lo nếu con người có thể lây COVID-19 cho vật chủ mới, như dơi ở châu Mỹ, vốn không phải ổ chứa virus tự nhiên, giáo sư Oang nhận định. Theo các chuyên gia, tình huống có thể xảy ra như là một cá thể dơi ăn phải loại trái cây mà người nhiễm bệnh để lại. Lý thuyết nghiên cứu dựa trên kinh nghiệm chuyên môn của giáo sư Oang về miễn dịch học và động vật học. Giáo sư Oang và các đồng nghiệp đã nuôi cấy thành công nCoV sau khi nó xuất hiện ở Vũ Hán vào năm ngoái, đưa Singapore trở thành quốc gia thứ 3 sau Trung Quốc làm được điều này. Dơi có một hệ miễn dịch rất độc đáo, chúng có thể duy trì virus trong cơ thể mà không phát triển bệnh. Tuy nhiên, virus vẫn đột biến và truyền cho các động vật X, Y, Z khác. Khi virus đột biến từ các động vật đó lây sang người, chúng ta sẽ nhiễm virus tạm gọi là SARS-CoV-2 trong tương lai, ông Oang giải thích. Mỗi lần virus lây lan giữa các loài, nó buộc phải thay đổi lớn về mặt di truyền để thích nghi với vật chủ mới. Càng lây truyền nhiều, virus càng đột biến nhiều hơn. Một trong số các chủng virus mới có thể trở thành SARS-CoV-2. Giáo sư Oang đề xuất 3 cấp độ chuẩn bị để từng quốc gia ứng phó với đại dịch mới này. Cấp độ đầu tiên là trước khi mầm bệnh xuất hiện, các nước cần xem xét virus ở các loại động vật khác nhau, loại nào được buôn bán và tiêu thụ thường xuyên. Điều này khó thực hiện bởi các nhà khoa học không có tiêu chuẩn để phỏng đoán virus nào dễ dàng truyền từ động vật sang người. Các nhà khoa học phải làm việc với cơ quan chính phủ và tổ chức quốc tế để đánh giá rủi ro và chuẩn bị các biện pháp đối phó, ngăn chặn sự lây lan của virus. Cấp độ thứ hai là cảnh báo sớm. Các ca nhiễm nghiêm trọng, bất thường tại khu hồi sức tích cực hoặc cơ sở y tế địa phương có thể là dấu hiệu đầu tiên của một chủng virus mới. Trường hợp này từng xảy ra ở Vũ Hán, nơi bác sĩ tiếp nhận nhiều bệnh nhân viêm phổi nặng, chẩn đoán âm tính với tất cả các mầm bệnh đã biết. Cấp độ cuối cùng là khi virus bắt đầu lây lan. Biện pháp lúc này là phát triển vaccine và tìm ra phương pháp điều trị phù hợp. Các chuyên gia tại Đại học Duke đang nghiên cứu vấn đề này. Giáo sư Oang và các đồng nghiệp phát triển một loại vaccine riêng để tiêm tăng cường trong tương lai, hiệu quả bảo vệ người dùng ngay cả khi nCoV và virus corona nói chung đột biến. Họ nảy ra ý tưởng này khi phát hiện người từng mắc SARS vào năm 2003 tiêm vaccine Pfizer ngừa COVID-19 sản sinh kháng thể vô hiệu hóa tất cả các đột biến của nCoV, chẳng hạn Delta. Các kháng thể này cũng giải quyết được virus corona truyền từ động vật khác. Vaccine tăng cường phản ứng tốt với virus SARS trong thử nghiệm ở chuột. Khi đã có bằng chứng về độ hiệu quả, nhóm của ông Oang dự kiến thử nghiệm trên người trong thời gian tới. Ông dự định tuyển thêm tình nguyện viên từng mắc SARS ở Hong Kong, Quảng Châu hoặc Toronto. Mục đích nghiên cứu là tìm hiểu mức độ miễn dịch ở người sau khi tiêm các loại vaccine như Moderna, Sinovac hoặc AstraZeneca. Trước đây đã có một vài báo cáo về việc vật nuôi nhiễm SARS-CoV-2 từ chủ nhân, nhưng không có bằng chứng về sự lây truyền từ vật nuôi sang chủ. Sẽ là điều đáng lo ngại nếu con người có thể lây nhiễm virus cho các vật chủ mới, như dơi ở lục địa Mỹ, vốn không phải là ổ chứa virus tự nhiên, ông Oang nói. Giáo sư Oang cho biết, tình huống này có thể xảy ra khi một người mắc bệnh bỏ lại trái cây đang ăn dở và sau đó một con dơi ăn trái cây đó. Dơi có một hệ thống miễn dịch đặc biệt, giúp chúng có thể chứa một loại virus mà không phát triển bệnh. Tuy nhiên, virus vẫn có thể đột biến và truyền sang động vật trung gian X, Y hoặc Z. Bởi vậy, khi virus đột biến được truyền sang động vật X, Y, Z và lây sang người, chúng ta sẽ nhiễm các chủng virus X, Y, Z hoặc gọi là SARS-CoV-2, ông Oang giải thích. Mỗi khi virus lây truyền từ loài này sang loài khác, nó sẽ có những thay đổi lớn về mặt di truyền để thích nghi với vật chủ mới. Khi con người lây truyền virus cho các loài khác, virus sẽ đột biến nhiều hơn. Một trong những virus mới này có thể trở thành SARS-CoV-2, ông Oang nói. Vậy làm thế nào để các nước có thể chuẩn bị ứng phó với một đại dịch như vậy trong tương lai? Giáo sư Oang đã đưa ra 3 mức độ chuẩn bị cho đại dịch. Đầu tiên là giai đoạn trước khi virus xuất hiện. Ông Oang cho rằng cần xem xét những loại virus ở các loài động vật khác nhau và loài động vật nào mà con người buôn bán và tiêu thụ nhiều nhất. Điều này rất khó phát hiện vì các nhà khoa học không thể xác định loại virus cụ thể nào trong động vật có thể lây truyền sang con người. Do đó, để đối phó với đại dịch, giới khoa học cần làm việc với các cơ quan chính phủ và các tổ chức tài trợ quốc tế để đánh giá rủi ro và chuẩn bị các biện pháp đối phó nhằm ngăn virus lây lan, chuyên gia Oang nêu rõ. Thứ hai là giai đoạn cảnh báo sớm.
Khi có những ca mắc bệnh nghiêm trọng và bất thường tại phòng chăm sóc đặc biệt hoặc các phòng khám địa phương, đó có thể là dấu hiệu xuất hiện một loại virus mới. Giai đoạn cuối cùng là khi virus bắt đầu lây lan, biện pháp cuối cùng là phát triển vaccine và phương pháp điều trị. Nhóm các nhà khoa học tại trường y khoa Đúc thuộc Đại học Quốc gia Singapore đang nghiên cứu về vấn đề này. Virus được tìm thấy trong rơi ở Lào là họ hàng gần nhất với virus SARS-CoV. Giữa tranh cãi về đại dịch COVID-19, phát hiện này đã tăng cường củng cố giả thiết nguồn gốc tự nhiên của virus corona. Trong một nghiên cứu mới, các nhà nghiên cứu từ Viện Pasteur Pháp và Đại học Lào đã bắt 645 con rơi từ các hang động đá vôi ở Bắc Lào và sàng lọc chúng để tìm virus liên quan đến virus SARS-CoV-2. Họ đã tìm thấy 3 loại virus và họ đặt tên là Burnout 52, Burnout 103 và Burnout 236, đã lây nhiễm bệnh cho rơi móng ngựa và giống hơn 95% bộ gen tổng thể của chúng với SARS-CoV-2. Theo Nature News, một trong những loại virus này, Burnout 52, giống đến 96,8% với virus SARS-CoV-2. Điều đó làm cho Burnout 52 tương tự về mặt di truyền với SARS-CoV-2 hơn bất kỳ loại virus nào khác đã biết. Trước đây, họ hàng gần nhất được biết đến với SARS-CoV-2 là RAT-TG13, được tìm thấy ở rơi móng ngựa vào năm 2013 và chia sẻ 96,1% bộ gen của nó với SARS-CoV-2, Nature News đưa tin. Phát hiện mới về virus ở rơi Lào tăng cường củng cố giả thiết nguồn gốc tự nhiên của coronavirus, nguồn alcsiton.com. Hơn nữa, cả 3 loại virus mới được phát hiện này đều giống với virus SARS-CoV-2 hơn các loại virus đã biết khác ở một phần quan trọng trong bộ gen của chúng được gọi là miền liên kết thụ thể Receptor Binding Domain (RBD). RBD là một phần của virus cho phép nó liên kết với các tế bào chủ. Với SARS-CoV-2, RBD liên kết với một thụ thể được gọi là ACE2 trên tế bào người và virus sử dụng thụ thể này làm cửa vào tế bào. Nghiên cứu mới cho thấy Burnout 52, Burnout 103 và Burnout 236 có thể liên kết với ACE2 và sử dụng nó để xâm nhập vào tế bào người. Các nhà nghiên cứu cho biết, cho đến nay, các ứng cử viên khác được đề xuất là tổ tiên của SARS-CoV-2 được tìm thấy ở rơi, bao gồm cả RAT-TG13, vẫn chưa thể làm được điều này. Họ cho biết 3 loại virus này có thể liên kết với ACE2 cũng như các chủng SARS-CoV-2 ban đầu được tìm thấy ở Vũ Hán. Các phát hiện, được đăng lên máy chủ in trước Research Square vào ngày 17 tháng 9, đã bổ sung thêm bằng chứng cho thấy SARS-CoV-2 có nguồn gốc tự nhiên, chứ không phải lọt ra từ phòng thí nghiệm. Edward Holmes, một nhà sinh vật học tiến hóa tại Đại học Sydney, người không tham gia nghiên cứu cho biết, vùng liên kết thụ thể của SARS-CoV-2 trông khác thường khi nó được phát hiện lần đầu vì có quá ít virus để so sánh với nó. Holmes tiết lộ, bây giờ chúng tôi đang lấy mẫu nhiều hơn từ tự nhiên, chúng tôi đang bắt đầu tìm thấy các bit của chuỗi gen có liên quan chặt chẽ này. Các tác giả cho biết, phát hiện của họ ủng hộ giả thuyết SARS-CoV-2 là kết quả của sự tái tổ hợp các chuỗi virus tồn tại ở rơi móng ngựa. Tuy nhiên, mặc dù các virus mới được phát hiện có liên quan chặt chẽ với SARS-CoV-2, cả 3 virus đều thiếu một trình tự được gọi là vị trí phân cắt furin, được thấy trong SARS-CoV-2 nhằm hỗ trợ sự xâm nhập của virus vào các tế bào, Nature News cho hay. Điều này có nghĩa là để hiểu rõ hơn về nguồn gốc của SARS-CoV-2, cần phải nghiên cứu thêm để chỉ ra cách thức và thời điểm vị trí furin được hình thành. Bloomberg đưa tin, các phát hiện hiện đang được xem xét để công bố trên tạp chí Nature. Cảm ơn các bạn đã xem video, chúc các bạn có một ngày thật may mắn, sức khỏe nhé.